7 tháng trước, tớ gạt bỏ hết mọi muộn phiền, lo toan đang cố gắng cuốn lấy tớ để bước chân lên máy bay, lựa chọn một cuộc sống mới. Hôm đấy cả nhà tớ đi tiễn, tớ nhớ là mọi người xúc động lắm, căn dặn tớ đủ điều. Nhưng mà cho tớ lúc đấy thì chỉ có hào hứng, hồi hộp với cả hạnh phúc thôi, bởi vì tớ nghĩ đây là một sự lựa chọn vô cùng đúng đắn. Nhưng mà khoan hãy nói về điều đấy, bây giờ hãy quay ngược trở lại những ngày trước khi tớ bay nhé. Tớ có một tình yêu mãnh liệt với Hà Nội, yêu đến mức mà tớ chẳng muốn nghe bất cứ lời chê bai nào về thành phố của tớ cả. Tớ cũng chưa bao giờ nghĩ là tớ sẽ đi xa dù chỉ là chuyển qua một thành phố khác để sinh sống. Thế mà khi quyết định làm chiếc vlog lần này, cố lúc tìm lại những thước phim về Hà Nội, tớ chỉ tìm thấy lẻ tẻ một vài đoạn băng ghi vội thôi. Có lẽ là bởi vì là tớ nghĩ là tớ sẽ không bao giờ xa nơi đây cả. Nhưng mà lúc đấy tớ nghĩ là có phải là tớ đã quá thờ ơ hay không? Ở Hà Nội thì tớ có người thân, có bạn bè, có những người luôn sẵn sàng ở đấy vì tớ. Nói thật thì khi ấy tớ không trân trọng các mối quan hệ như bây giờ đâu. Tớ còn oán trách đủ điều, cho đến khi tớ nhận ra là tớ đã quá may mắn rồi. Ở Hà Nội cũng có rất nhiều những món ngon, chỉ cần là tớ thèm thì dù là nướng giấy bạc, bún riêu cua, phở bò hay bia bọt gì thì dù 12 giờ đêm hay 4 giờ sáng đều có cả. Mọi thứ rất là thuận tiện, tớ có thể tự lái xe đi học, được các bạn đưa đón, sống trong sự cưng chiều hết mực của mọi người xung quanh như là một công chúa vậy. Nhưng nếu hỏi tớ là tớ có nhớ nhà không á, câu trả lời là không. Tớ thích cuộc sống hiện tại của mình. Tớ quyết định theo học truyền thông khi tớ lên 11. Đó chắc chắn là một quyết định đúng đắn đấy. Tớ không chắc là mình có thật sự nổi bật trong cái biển trời này hay không, nhưng đấy là thứ phù hợp nhất tớ có thể lựa chọn cho mình khi mà tớ mới chỉ 16. Lướt qua nhanh việc tớ trượt marketing của họ Viện X đi. Tớ đã trượt nguyện vọng 1 và cả 2 nữa. Tớ học kinh tế của báo, nhưng tớ vẫn vui vẻ tiếp nhận nó cho đến một ngày bố mẹ tớ bảo: đi du học đi con. Đó là một cú twist cực gắt luôn đấy. Ở cái thời điểm cách ngày mở đơn chỉ ngon nghét tầm 2 tháng thôi, tớ còn chưa kịp học xong lớp foundation của IELTS nữa. Lúc đấy tớ nghĩ là làm sao mà tớ có thể chuẩn bị kịp hết tất cả mọi thứ đây. Đó là một năm đầy thử thách đối với tớ. Học IELTS cấp tốc dù tớ còn chẳng thật sự nắm chắc những điều cơ bản. Tự tìm hiểu và chuẩn bị hồ sơ khiến tớ cảm giác như mình đang loay hoay trong một cái hồ rất là lớn, mà rất là xui là tớ không biết bơi. Nếu có ai theo dõi tớ từ trước, hoặc kể cả là chỉ mới đây thôi thắc mắc vì sao tớ lại chọn Hungary á, nghe thì có vẻ thơ mộng đấy, nhưng mà rất là xin lỗi là không có một đoạn văn hoa mỹ nào cho nó cả. Tớ đi vì bố mẹ tớ bảo thế. Đó là một quá trình rất là mệt mỏi và vất vả. Tớ mất kết nối với gia đình của mình, những người bạn cũng dần trở nên xa cách hơn. Tớ cứ đổ lỗi hết cho mọi thứ bởi vì tớ chẳng thể nghĩ thông bất cứ điều gì cả. Nhưng giờ vẫn may mắn vì giờ tớ đang ở đây, chia sẻ với các cậu về những điều này với tư cách là một du học sinh Hungary. Tớ có những người anh chị luôn support tớ nhiệt tình, có những ngày giúp tớ sửa bài đến tận đêm muộn. Tớ có những người bạn tuy lâu ngày biệt tâm biệt tích mà tớ còn chẳng rõ là mọi người đang ngồi đâu, nhưng vào những lúc tớ tuyệt vọng nhất vẫn xuất hiện và lắng nghe tớ kể chuyện. Hơn tất cả là tớ có gia đình của mình, những người mãi mãi ở bên tớ. Nói thật thì đến bây giờ tớ vẫn không hiểu được những việc đã xảy ra hồi đấy đâu. Tớ vẫn cho đó là một quãng thời gian rất là áp lực. Nhưng mà tớ biết là tớ rất may mắn rồi. Điều may mắn nhất đó chính là tớ đang ở đây và tớ không bỏ cuộc. Đi du học, nghe đến 3 từ này thôi, chắc ai cũng sẽ nghĩ đến những năm tháng rực cháy hoặc những chuỗi ngày tự lập vất vả. Đúng vậy, đi du học là khi chúng ta cần đánh đổi nhiều thứ, có được, có mất. Nói đến mất thì chắc đó sẽ là những tháng ngày rong ruổi với bạn bè, những giây phút gần gũi bên gia đình. Hình như là hết rồi. Tớ thấy mình được nhiều hơn mất. Tớ yêu tớ khi du học, tớ yêu tớ khi tớ ở đây. Tớ học được nhiều điều mới, biết cách làm chủ cuộc sống của mình và chịu trách nhiệm với nó, những điều mà tớ vẫn chưa muốn nghĩ tới. Tớ đã từng làm mọi thứ một mình vì tớ ngại. Tớ tự ti với khả năng giao tiếp của mình, tớ tự ti với gương mặt và ngoại hình không đạt chuẩn, tớ tự ti vì tớ xuất phát chậm hơn các bạn. Chỉ là tớ quá ngại để mở lời ra. Tớ nghĩ điều này ai rồi cũng sẽ phải trải qua thôi. Nó ở lại trong tớ một khoảng thời gian ngắn, và tớ chưa bao giờ thấy điều đó là tệ cả. Tớ đã dành thời gian một mình đó để thích nghi với môi trường sống mới, chọn cho mình một điểm dừng phù hợp và một điểm xuất phát lý tưởng. Sau 12 tháng nỗ lực không ngừng thì tớ lại quay về điểm xuất phát. Tớ dành ra nhiều thời gian để chăm sóc bản thân hơn, từ trong ra ngoài. Mọi thứ đều thay đổi theo hướng tích cực, và sau 7 tháng tớ có thể nhẹ nhàng nói rằng tớ đã quen với cuộc sống ở đây. Ít nhất là tớ không phải chạy đuổi theo tàu vào mỗi buổi sáng, vì tớ biết chính xác bao giờ nó khởi hành.
Ít nhất là tớ đã đi khắp các con phố mà chẳng cần đến Google Maps. Ít nhất là tớ có thể sống thoải mái như thể tớ thực sự thuộc về nơi này. Tớ muốn chia sẻ rằng tuy tớ đã mất đôi chút khi quyết định đi xa, nhưng nó chẳng nhằm nhò gì cả. Thứ tớ nhận lại được là cả một bầu trời quý giá. Trải nghiệm của mỗi người là khác nhau, và chắc chắn rằng đi xa không phải là một quyết định dễ dàng. Ai cũng cần có một khởi đầu, nhưng thay vì lo sợ, hãy trân trọng mọi khoảnh khắc khó khăn ấy. Tớ có nghe ở đâu đấy một câu nói hay như thế này: thực ra khi còn trẻ, chúng ta chưa cần gì nhiều đâu. Chưa cần tình yêu, chưa cần giàu có, và có khi là chưa cần cả gia đình nữa. Cái chúng ta cần nhất lúc ấy chỉ là chính chúng ta thôi. Với một đứa overthinking như tớ thì sau khi nghe xong câu này tớ đã suy nghĩ rất nhiều. Đúng là đừng biến Gen Z trở thành thế hệ vô cảm. Đúng là chúng ta đừng thờ ơ với những người xung quanh. Nhưng có phải là rất nhiều lúc cậu đang bỏ quên chính mình không? Khi còn trẻ, chúng ta có rất nhiều cơ hội và đủ không gian để lựa chọn bản thân. Chọn con đường đẹp nhất, vừa vặn nhất để đặt chân vào. Đừng để nó lãng phí. Thật sự đấy, tớ nghĩ là như vậy. Đương nhiên là nếu cân bằng được sẽ tốt, nhưng mấy ai làm được như vậy? Hãy lựa chọn thứ tự ưu tiên, hoàn thiện bản thân trước khi giúp ích cho cuộc đời. Sẽ thật tuyệt vời biết bao nếu trên thế giới này có thêm một người tuyệt vời như cậu ở tương lai. Đừng chần chừ vì ánh mắt của người khác, vì lo cho chữ tình, chữ nghĩa của người đời, của xã hội, mà bỏ rơi mất điểm sáng của bản thân. Nói ra những điều này có lẽ là tớ đang cảm thấy rất là tâm đắc đấy. Tớ chẳng nhớ là mình đã cảm thấy tuyệt vời như thế nào khi đặt chân đến Budapest nữa. Nhưng như các cậu thấy đấy, tớ thấy tuyệt vời, thấy hạnh phúc.